Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn đang tìm một món tráng miệng ngon lạ và đẹp mắt cho gia đình của mình vào những dịp lễ Tết sắp tới, thì hôm nay Hana xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Mình sẽ làm một món bánh hấp vô cùng thơm ngon và đặc biệt được làm từ chuối và bột bán. Trước tiên, cho khoảng 700ml nước vào son và đậy nắp lại nấu sôi. Khi nước sôi thì cho vào 50g bột bán. Hana sử dụng bột bán Thái. Thêm vào một ít màu xanh để tạo màu sắc đẹp cho bánh. Nếu cô bác, anh chị và các bạn có bột bán màu xanh thì mình dùng luôn cũng được. Sau đó khuấy đều lên, đậy nắp lại, nấu 5 phút. Sau 5 phút, mình sẽ dỡ nắp ra, khuấy đều một lần nữa và tắt bếp để cho bột bán này ngâm trong nước nóng 30 phút. Làm như vậy, bột bán sẽ mềm và ngon hơn. Trong thời gian để bột bán nghỉ thì mình chuẩn bị phần nước cốt dừa để pha bột. Hana sử dụng 300g nước cốt dừa. Thêm vào 300ml nước, 1/4 muỗng cà phê muối, 100g đường cát. Khuấy đều lên. Nếu cô bác, anh chị và các bạn có lá dứa, mình cho thêm vào để tăng hương vị thơm ngon cho bánh. Nếu không có, mình bỏ qua cũng được. Đậy nắp lại, nấu sôi và đường tan hoàn toàn. Khi đường tan thì mình tắt bếp và để cho nước cốt dừa thật là nguội trước khi pha bột. Bây giờ trở lại son bột bán. Sau khi để khoảng 30 phút, cho bột bán trở lại bếp, khuấy đều lên. Tiếp tục nấu sôi trở lại. Khi bột bán sôi thì tắt bếp, cho bột bán ra rây, xả qua nước lạnh cho sạch và để ráo. Tiếp theo mình sẽ chuẩn bị phần nước cốt dừa ăn kèm. Cho vào son 200ml nước cốt dừa, thêm vào 100ml nước, 70g đường cát. Để tạo độ sệt cho nước cốt dừa, thêm vào 10g bột gạo, 10g bột năng và 1/4 muỗng cà phê muối. Khuấy đều lên. Cho son nước cốt lên bếp, khuấy ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi phần nước cốt này hơi sôi lên và sệt lại. Để tạo thêm độ béo thơm ngon cho phần nước cốt dừa này thì sử dụng thêm 200ml nước cốt dừa loại đậm đặc. Khuấy đều lên, nấu sôi trở lại và tắt bếp để nguội. Nếu thích, cô bác, anh chị và các bạn cũng có thể sử dụng thêm muối mè ăn kem. Hana dùng 2 muỗng canh đường cát, 1 muỗng canh mè rang vàng, 1/4 muỗng cà phê muối. Bánh bột bán hôm nay Hana có sử dụng thêm chuối để tạo nhân bên trong, làm cho bánh ngon hơn. Cắt khoảng một trái chuối chín, thêm vào 1 muỗng canh đường cát, trộn đều để khoảng 10 phút cho chuối thấm đường và tạo màu sắc bóng đẹp cho chuối. Sau khi chuẩn bị hết tất cả các nguyên liệu, phần nước dừa để pha bột bây giờ cũng đã nguội thì mình mới bắt đầu đi pha bột. Bột gạo thì Hana sử dụng 150g. Bột năng thì mình dùng phân nửa bột gạo, 75g. Rây đều vào tô. Cho hết phần nước dừa vào, khuấy đều, lọc qua rây.
Thêm vào 1 muỗng cà phê vani để tăng thêm độ hương thơm cho bánh. Phần bột này mình sẽ chia làm 2 phần bằng nhau, một phần để làm màu trắng và một phần mình pha với bột bán. Thêm một ít màu trắng vào để tạo màu sắc đẹp cho bánh. Phần bột còn lại thì mình cho hết bột bán vào trộn đều. Dùng bất cứ loại khuôn nào mình có để tạo hình cho bánh. Hana sử dụng khuôn silicon có đường kính khoảng 5 cm. Mình sẽ cho một ít dầu ăn chống dính vào khuôn. Trước tiên, khuấy đều tô bột màu trắng lên, cho một ít bột vào khuôn khoảng 1 muỗng cà phê để tạo cánh và nhị hoa cho bánh. Bột này mình sẽ đậy nắp lại, hấp ở lửa vừa khoảng 2 phút. Sau 2 phút, dỡ nắp ra, xếp 2 lát chuối nằm đối diện với nhau. Chuối mình cắt càng nhỏ thì phần hiện lên trên mặt bánh càng đẹp hơn là mình để chuối bự. Sau khi xếp chuối vào khuôn thì khuấy đều tô bột bán lên, cho vào khuôn chừa lại cách miệng khuôn khoảng 0,3 cm và đậy nắp lại hấp 5 phút. Sau 5 phút, dỡ nắp ra, khuấy đều tô bột màu trắng lên, cho vào đầy khuôn và đậy nắp lại, tiếp tục hấp thêm 5 phút nữa là bánh chín. Khi bánh chín, mình sẽ tắt bếp, để khuôn nguội khoảng 5 phút mới lấy bánh ra và tiếp tục hấp với phần bột còn lại. Thành phẩm bánh vừa thơm ngon vừa đẹp mắt. Trên mặt bánh hiện lên những cánh hoa và nụ hoa màu trắng. Bên trên có một ít chuối xen kẽ phần bột bán li ti, tăng thêm sự hấp dẫn cho món bánh này. Bánh ăn kèm với nước cốt dừa và muối mè đã chuẩn bị trước. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn có thêm một món bánh ngon cho gia đình của mình vào những dịp lễ Tết sắp tới. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem.